Ngày 25 tháng 7, hơn 7.500 ca Covid-19 mới, gần 20.000 bệnh nhân khỏi bệnh. Tối ngày 25 tháng 7, Bộ Y tế cho biết cả nước thêm 3.552 ca Covid-19 mới. Tính chung trong ngày có 7.531 ca mắc mới được xác nhận. Trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 4.555 trường hợp. Tính từ 6 giờ đến 19 giờ ngày 25 tháng 7, Việt Nam có 3.552 ca mắc mới ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 2.227, Bình Dương 368, Tây Ninh 186, Bà Rịa Vũng Tàu 126, Đồng Nai 119, Phú Yên 95, Khánh Hòa 90, Đồng Tháp 90, Bình Thuận 78, Cần Thơ 38, Bình Phước 20, Đắk Lắk 14, Bến Tre 12, Quảng Nam 11, Vĩnh Phúc 11, Trà Vinh 10, Kiên Giang 8, Ninh Thuận 7, Hậu Giang 7, Bình Định 6, Gia Lai 6, Hà Nội 4, Quảng Ngãi 4, Bạc Liêu 3, Nghệ An 3, Thừa Thiên Huế 2, Đắk Nông 2, Bắc Ninh 2, Lâm Đồng 1, Hà Nam 1, Thanh Hóa. Một trong đó có 594 ca trong cộng đồng. Như vậy trong ngày 25 tháng 7, Việt Nam có 7.531 ca mắc mới. Trong đó 6 ca nhập cảnh và 7.525 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 4.555, Bình Dương 1.249, Tây Ninh 313, Đồng Nai 253, Tiền Giang 218, Khánh Hòa 172, Bà Rịa Vũng Tàu 126, Phú Yên 109, Đồng Tháp 90, Bình Thuận 78, Cần Thơ 56, Vĩnh Long 50, Bến Tre 45, Trà Vinh 27, Bình Phước 26, Kiên Giang 25, Đà Nẵng 16, Hà Nội 15, Đắk Lắk 14, Quảng Nam 11, Vĩnh Phúc 11, Hậu Giang 10, Sóc Trăng 9, Ninh Thuận 7, Bắc Ninh 6, Bình Định 6, Gia Lai 6, Đắk Nông 4, Nghệ An 4, Quảng Ngãi 4, Bạc Liêu 3, An Giang 2, Thừa Thiên Huế 2, Lâm Đồng 1, Hà Nam 1, Thanh Hóa. Một trong đó có 1.516 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều ngày 25 tháng 7, Việt Nam có tổng 98.465 ca mắc, trong đó có 2.178 ca nhập cảnh và 96.287 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 94.717 ca, trong đó có 16.564 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 8 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Quảng Ninh, Bắc Kạn. Có 9 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Nam Định, Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Phú Thọ, Sơn La, Lai Châu, Hòa Bình. Trong ngày có thêm 1.755 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 19.342 ca. Hiện có 130 ca nặng đang điều trị ICU, 17 ca phải chạy ECMO. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 4.535.741 liều, trong đó tiêm một mũi là 4.163.388 liều, tiêm mũi 2 là 372.353 liều. Trong ngày, Việt Nam tiếp nhận thêm 3.060 liều vaccine Moderna do chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX. Trong đó 1.499.960 liều đã được chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 24 tháng 7 và 1.500.100 liều đã đến Hà Nội chiều ngày 25 tháng 7.